lâu rồi. Mắt sớm kia mà dù mình sức lực thì nó mau thế, nhưng mà nó không có lực. Nếu ví dụ là một sớm thì đẩy hài học nó này, nhưng mà nó không có lực. Nhìn cái tay này nó trở nên như bị sắt đúng không? Hình như ai cũng nói câu đó. Ai cũng nói em mà đánh người ta chứ không đánh được. Cái tay nó cứng, nhưng mà thật sự là cái lực em nó dạy với cái tay này nó không có đỡ được đâu. Ai không biết võ gì đâu mà đỡ. Chưa đánh không biết được. Bữa nào đánh hai thể rồi là đau. Bữa nào chị đánh thử rồi bữa nào không? Hả? Chị vận động thường xuyên khỏe. Bữa em làm cả em thấy cái này mình đã em bấm cái vai cổ nè đau quá, chụp cái tay lại lao lên trên chụp cái tay cổ tay rồi lao tới cái tay nó nhỏ mà sao nó đánh đau bắn đau dữ trời, nó như tay sắt vậy.